Có một cái áp lực vô hình mà chắc là ai trong chúng ta cũng từng cảm thấy, đó là áp lực phải chọn đúng ngành, đúng nghề, đúng con đường. Cứ như thể cuộc đời này chỉ cho mình đúng một cơ hội duy nhất, và lỡ như mà chọn sai một cái thì coi như là xong. Và cái nỗi sợ này ấy, nó len lỏi vào gần như mọi quyết định quan trọng của chúng ta, từ việc chọn trường đại học cho đến việc gắn bó với một công việc nào đó. Luôn có một nỗi sợ rằng một ngã rẽ sai lầm thôi cũng sẽ lãng phí thời gian, lãng phí tuổi trẻ và cả sức lực của mình nữa. Vậy thì cái áp lực vô hình này nó từ đâu mà ra? Hóa ra nó không phải là ngẫu nhiên đâu, mà nó bắt nguồn từ một lối suy nghĩ đã ăn sâu vào xã hội chúng ta rồi. Đó là niềm tin rằng cuộc đời phải giống như một bản kế hoạch hoàn hảo, một con đường thẳng tắp, không có chỗ cho những ngã rẽ bất ngờ. Theo cái lối suy nghĩ cũ này, cuộc đời là một cuộc đua, đúng nghĩa đen luôn. Chúng ta phải đạt được những cột mốc nhất định vào những thời điểm nhất định. Nếu mình đi chệch hướng hay là chậm lại một chút thôi là chúng ta sẽ bị coi là thất bại. Và nguyên nhân sâu xa hơn nữa của cái áp lực này chính là thứ mà tác giả gọi là những kịch bản cuộc đời cũ. Đây là những cái khuôn mẫu định sẵn về việc một cuộc đời nên diễn ra như thế nào, được xã hội và gia đình vô tình trao cho chúng ta từ khi còn rất nhỏ. Ok, có 3 cái kịch bản phổ biến nhất mà nó cứ kìm hãm chúng ta lại. Đầu tiên nhé, là đi theo quá khứ. Học ngành ngân hàng thì nghiễm nhiên là phải làm ở ngân hàng thôi. Thứ hai, đi theo đám đông, chọn những nghề oai như bác sĩ, kỹ sư, hoặc là tuân theo các chuẩn mực kiểu như 30 tuổi là phải kết hôn. Và cuối cùng, một cái bẫy rất tinh vi, đó là phải tìm ra một đam mê duy nhất rồi theo đuổi nó cả đời. Vậy điểm chung của cả 3 kịch bản này là gì, mọi người có nhận ra không? Chúng khiến chúng ta sợ hãi những điều mới mẻ, những con đường không ai hiểu. Vì không hiểu thì đồng nghĩa với không được công nhận. Chúng ta cứ cần sự chấp thuận từ bên ngoài trước khi dám thử bất cứ điều gì. Nhưng mà nếu có một cách nghĩ hoàn toàn khác thì sao? Một cách tiếp cận mà nó không chỉ mới, mà nó còn giải phóng chúng ta khỏi tất cả những cái gánh nặng này. Nào, hãy thử bước vào thế giới quan của một nhà khoa học xem. Rồi, bây giờ chúng ta hãy so sánh trực diện hai cái này nhé. Với tư duy cũ, cuộc đời là một cuộc đua. Mục tiêu là phải chọn đúng, và thất bại là dấu chấm hết. Nghe đã thấy mệt rồi đúng không? Còn với tư duy mới, cuộc đời là một phòng thí nghiệm. Mục tiêu của chúng ta là gì? Là thu thập dữ liệu về chính bản thân mình. Và thất bại nó không tồn tại. Nó chỉ đơn giản là một dữ liệu mới cho thí nghiệm tiếp theo mà thôi. Đó chính là tư duy thử nghiệm. Chúng ta là nhà khoa học. Mọi thứ chúng ta làm, từ công việc cho đến sở thích, đều là những chất xúc tác. Thử nghĩ mà xem, trong phòng lab nếu một phản ứng nó không như dự tính, nhà khoa học có thất vọng không? Không hề, họ chỉ đơn giản là có thêm dữ liệu. Cái áp lực chọn đúng tự nhiên biến mất, thay vào đó là sự tò mò vô tận. Tiến sĩ Anna, tác giả cuốn sách Tiny Experience, đã gói gọn cái triết lý này trong một câu nói mà mình thấy cực kỳ tâm đắc. Thành công không phải là mục đích đến, mà là một quá trình thử nghiệm liên tục để tìm ra điều gì khiến chúng ta thực sự cảm thấy mình đang sống. Nghe thì hay thật đấy, nhưng mà bắt đầu từ đâu bây giờ? Yên tâm, chúng ta không cần phải đảo lộn cả cuộc đời ngay lập tức đâu. Cái chìa khóa ở đây nó nằm ở việc thiết kế những thí nghiệm siêu nhỏ, những bước đi cực kỳ an toàn để khám phá những điều mình chưa biết. Quy trình này chỉ có 2 bước siêu đơn giản thôi, một cặp bài trùng gần như là vũ khí bí mật để chống lại sự trì hoãn và nỗi sợ. Đầu tiên là ghi chép hiện trường để tìm ra giả thuyết, và thứ hai là dùng phương pháp PACT để thiết kế thí nghiệm kiểm chứng cái giả thuyết đó. Cái ghi chép hiện trường này nghe có vẻ hơi hàn lâm nhỉ, nhưng thực ra nó chỉ đơn giản là ghi lại những suy nghĩ bất chợt trong ngày thôi. Cứ để sự tò mò dẫn lối và để ý đến 3 tín hiệu này. Một điều gì đó tự nhiên thu hút mình, một cảm giác thiếu vắng gì đó, hoặc là một mong muốn được làm điều gì đó khác đi. Đây, để mình lấy một ví dụ thực tế cho dễ hình dung nhé. Giả sử có một người, một hôm họ nghe nhạc và chợt nghĩ, sao chẳng có bài hát nào nói đúng lòng mình nhỉ? Đấy, từ cái ghi chép nhỏ xíu đó, một giả thuyết lớn hơn nảy ra. Liệu mình có thực sự muốn trở thành ca sĩ không nhỉ? Và để kiểm tra cái giả thuyết làm ca sĩ đó một cách an toàn và nhanh gọn nhất, chúng ta sẽ dùng PACT. Đây có thể coi là vũ khí tối thượng chống lại sự trì hoãn. Một cái cam kết cực kỳ đơn giản với công thức. Tôi sẽ làm một hành động cụ thể trong một khoảng thời gian nhất định. Rồi áp dụng vào ví dụ lúc nãy nhé. Thì obesity cụ thể cho cái giả thuyết muốn làm ca sĩ sẽ là: tôi sẽ sản xuất 3 bài hát trong vòng 3 tháng, rõ ràng, đo đếm được và quan trọng nhất là hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của mình. Và đây chính là điểm thiên tài của PACT. Nó buộc chúng ta phải tập trung vào output, tức là sản phẩm đầu ra, là cái thứ mà chúng ta kiểm soát được.
Nó không tập trung vào outcome là kết quả cuối cùng như kiểu phải được 1 triệu view hay là trở thành ca sĩ nổi tiếng. Những thứ này thì còn phụ thuộc vào may rủi lắm. Bằng cách chỉ tập trung vào output, chúng ta có đủ tự tin để bắt đầu mà không bị cái áp lực về kết quả đè nặng. Ok, vậy là chúng ta đã có hành động rồi. Nhưng hành động mới chỉ là một nửa của câu chuyện thôi. Cái phần quan trọng không kém mà thật ra lại hay bị bỏ qua nhất chính là học hỏi và phát triển từ chính những thí nghiệm đó. Tác giả nhấn mạnh một điều cực kỳ quan trọng. Hành động mà không đi đôi với suy ngẫm ấy, nó chẳng khác gì việc mình chạy trên một cái bánh xe hamster cả. Chúng ta có thể rất bận rộn, nhưng thực ra lại chẳng đi đến đâu. Nếu không dừng lại để phân tích, chúng ta sẽ chỉ lặp đi lặp lại những sai lầm cũ mà thôi. Có một câu nói rất hay trong sách mà mình cực kỳ thích. We don't go in circles, we grow in spirals. Dịch nôm na là chúng ta không đi lòng vòng, chúng ta lớn lên theo hình xoắn ốc. Mỗi một vòng lặp thử nghiệm và suy ngẫm chính là một nấc thang mới đưa chúng ta lên cao hơn, giúp ta hiểu hơn về bản thân và thế giới. Và để biến cái việc suy ngẫm này thành một thói quen có hệ thống, có một công cụ siêu đơn giản, plus, minus, next. Mỗi cuối tuần chỉ cần dành ra vài phút tự hỏi 3 câu thôi. Điều gì mình đã làm tốt, điều gì chưa ổn, và dựa trên đó tuần tới mình sẽ làm gì khác đi. Giờ hãy quay trở lại cái thí nghiệm làm ca sĩ nhé. Sau 3 tháng và 3 bài hát, quá trình suy ngẫm này đã mang lại một khám phá bất ngờ. Người đó nhận ra, thì ra mình không thực sự thích cái việc biểu diễn chuyên nghiệp. Cái mà họ thực sự đam mê là việc đóng gói kiến thức và cảm xúc thành những nội dung có chiều sâu. Thấy không? Một thí nghiệm trông có vẻ thất bại, nhưng thực chất lại mở ra một con đường hoàn toàn mới và đúng đắn hơn rất nhiều. Và cuối cùng, cái tư duy này nó giải phóng chúng ta. Cuộc đời không phải là một cuộc chạy đua tới cái đích đã được ai đó vạch sẵn. Nó được tạo ra để chúng ta đi tìm. Dù là ở tuổi 20 hay 70, chúng ta luôn có thể rẽ sang bất kỳ con đường nào mà sự to ngò mách bảo. Vậy thì bây giờ, câu hỏi quan trọng nhất đặt ra cho mỗi chúng ta là thí nghiệm siêu nhỏ tiếp theo của mình sẽ là gì? If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.